mình rent cái kayak mình quạt đấy, đây quay phim cho mọi người xem thôi chứ còn just between, right? Hey. Go, honey. Yeah. Đây là thực hiện ước mơ của bạn Quỳnh đây. Tụi mình sẽ mua cái này, không biết khi nào đó. Mình là không biết bơi cho nên không thích đi xuống nước các bạn à. Đó. Đấy, bạn Quỳnh chèo thuyền nè, mình chỉ đứng quay phim thôi. Đây là kết thúc hành trình chèo thuyền của mọi người của Quỳnh ở Cali nha, ở short trip ở Cali các bạn. Đấy. No chance for sea though. Đây là tụi mình đang đứng ở cái ấy này. Đó. Đấy, mình thuê đấy. Ok. Turn. Go straight or go this way? Okay. Okay. Đấy các bạn. Đây là toàn bộ cái vịnh nè. Đó, tụi mình đi cái kiểu sùm á các bạn. Đấy. Đây mọi người treo nè.
mỏi tay luôn á bạn ơi. Ok. Alright các bạn, thì cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi kênh video của Quỳnh nha mọi người. Thì nếu các bạn thích video thì hãy nhớ nhấn nút đăng ký kênh và chia sẻ cho Quỳnh ha. Bây giờ tụi mình đi chơi một chút xíu rồi chuẩn bị về Arizona các bạn. Đây đấy. Trời đất ơi. Ok, bye. Bye bye.